Thưa quý vị và các bạn, trong mưa lớn tối ngày 18 tháng 9 tại bến phà Long Đài, Quảng Trị, chương trình Lời tri ân, dòng sông Hoa Lửa tái hiện sự hy sinh của 16 thanh niên xung phong năm 1972 đã khiến hàng nghìn khán giả xúc động. Sự kiện do Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với Đài truyền hình Việt Nam tổ chức, với sự tài trợ của Tập đoàn Thể thao Group và Ngân hàng SHB, nhằm tri ân anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, đồng thời lan tỏa truyền thống cách mạng, khơi dậy lòng tự hào dân tộc cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau. Bến phà Long Đài từng là huyết mạch giao thông, nối hậu phương miền Bắc với tiền tuyến miền Nam, Lào và Campuchia. Trong chiến tranh, nơi đây hứng hàng trăm tấn bom, trở thành túi bom ác liệt của chiến trường. Tháng 9 năm 1972, 16 thanh niên xung phong đại đội C-130, quê Thái Bình, nay là Hưng Yên, đã hy sinh khi đang làm nhiệm vụ tại đây. 신사숙녀 여러분, 9월 18일 저녁 폭우 속에서 롱다이 페리 터미널 콩트리에서 1972년 16명의 젊은 자원봉사자들의 희생을 재현한 감사, 불꽃의 강 프로그램이 수천 명의 관객을 감동시켰습니다. 이 행사는 TT그룹과 SHB은행의 후원을 받아 베트남 텔레비전과 협력하여 꽝찌성 인민위원회가 조직했으며 민족 해방을 위해 희생한 영웅적인 순교자들에게 경의를 표하고 혁명 전통을 전파하며 현재와 미래의 젊은 세대에게 국가적 자부심을 불러일으키기 위해 마련되었습니다. 롱다이 페리터미널은 북부 후방과 남부 전선, 라오스 및 캄보디아를 연결하는 교통 생명선지였습니다. 전쟁 중에 이곳은 수백 톤의 폭탄을 받아 전쟁터의 치열한 폭탄 주머니가 되었습니다. 1972년 9월 컴퍼니 C-130 타이빈의 고향, 현재 헝옌의 젊은 자원봉사자 16명이 이곳에서 근무하던 중 sa망했습니다. Theo ban tổ chức, những tiết mục nghệ thuật trong chương trình được dàn dựng công phu, nhằm tái hiện câu chuyện về sự hy sinh anh dũng của 16 thanh niên xung phong đại đội C-130. Nhiều nghệ sĩ tham gia biểu diễn như Tùng Dương, Anh Thơ, Hồ Ngọc Hà, Tân Minh, Hòa Minh Di, Phạm Thu Hà, Dương Hoàng Yến, Quốc Thiên, viết danh, mở màn là hình ảnh người lính già trở lại bến phà trong mưa, mang theo cuốn nhật ký cũ, gợi lại những trang thơ, những bước chân hành quân và ký ức về đồng đội mái nằm lại bên dòng sông. Khán giả đặc biệt xúc động khi nghe câu chuyện về cuốn nhật ký của liệt sĩ Bùi Năng Đắc, được chị gái ông gìn giữ suốt nhiều năm qua, khắc họa ước mơ và khát vọng sống của một người lính trẻ. 주최 측에 따르면 이번 프로그램의 예술 공연은 C-134 청년 자원봉사자 16명의 영웅적인 희생의 이야기를 재현하기 위해 정교하게 안무가 구성됐다. 퉁두옹, 안도, 호 NGOC하, 탄젠트민, 호어민지, 팸 서즈데이하, 두옹 황옌, 콱텐, 비에트덴 등 많은 예술가들이 공연에 참여했습니다. 오프닝 장면은 낡은 일기장을 들고 비를 맞으며 나루터로 돌아가는 노병의 모습으로 시의 한 페이지와 행군하는 발걸음, 그리고 강가에 영원히 남겨진 전우들의 추억을 회상한다. 특히 청중들은 순교자 부인항닥, 부인행 DAC의 여동생이 수년 동안 간직한 일기장에 젊은 군인의 꿈과 삶의 열망이 담긴 이야기를 듣고 감동을 받았습니다. Ban tổ chức đã tận dụng tối đa không gian di tích bến phà Long Đài, biến dòng sông lịch sử thành một phần sân khấu. Cầu và bến phà, chứng nhân của thời chiến khốc liệt được thắp sáng, trở thành biểu tượng kết nối quá khứ với hiện tại. Sự hòa quyện giữa thực cảnh và nghệ thuật mang đến trải nghiệm độc đáo, giúp khán giả cảm nhận sâu sắc câu chuyện về một dòng sông lịch sử trên nền dòng sông Hoa Lửa Long Đài. Những tháng ngày bi tráng được tái hiện đầy chân thực qua nhiều ca khúc quen thuộc như Bình Trì Thiên Khói Lửa, Cô Gái Mở Đường, Lá Đỏ, Màu Hoa Đỏ, Nỗi Đau Giữa Hòa Bình. Tất cả được dàn dựng với hơi thở mới, mang đến trải nghiệm giàu cảm xúc cho khán giả. 조직위원회는 롱다이, 페리 부두 유적 공간을 최대한 활용하여 역사적인 강을 무대의 일부로 만들었습니다. 치열한 전쟁의 현장을 목격한 다리와 여객선의 조명이 밝혀져 과거와 현재를 연결하는 상징이 됩니다. 현실과 예술의 결합은 독특한 경험을 선사하며 관객이 역사적인 강의 이야기를 깊이 느낄 수 있도록 도와줍니다. 롱다이의 불꽃강을 배경으로 불과 연기의 빈트리 텐, 길을 연 소녀, 붉은 잎, 붉은 꽃, 평화 속의 고통 등 친숙한 노래를 통해 비극적인 날을 현실적으로 재현합니다.
모두 새로운 호흡으로 무대에 올라 관객에게 감동적인 경험을 선사합니다. Tại sự kiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng đã trao bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia Bến Phà 2 Long Đài, nơi hy sinh của 16 thanh niên xung phong tháng 9 năm 1972 cho lãnh đạo tỉnh Quảng Trị. Đây là sự khẳng định giá trị to lớn của địa danh trong lịch sử kháng chiến, đồng thời tạo nền tảng để di tích trở thành một địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống, tri ân liệt sĩ, phát triển du lịch sử, tâm linh trong tương lai. Trước đó, tháng 4 năm 2025, Thể thao Group và các đơn vị đã khởi công dự án nâng cấp, tôn tạo bến phà Long Đài, góp phần xã hội hóa công trình tưởng niệm khang trang, bền vững. Trong 32 năm phát triển dưới sự dẫn dắt của doanh nhân Đỗ Quang Hiển, Thể thao Group và ngân hàng SHB luôn lấy triết lý phát triển gắn với trách nhiệm xã hội làm kim chỉ nam. Các đơn vị đã đóng góp hàng nghìn tỷ đồng cho nhiều công trình lịch sử, văn hóa cấp quốc gia, đồng thời triển khai các hoạt động an sinh xã hội như hỗ trợ người nghèo, phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng, xây dựng nhà đại đoàn kết, hỗ trợ đồng bào vùng thiên tai và trao học bổng cho học sinh, sinh viên khó khăn. 행사에서 됴벤 헝 문화체육관 관광부 장관은 콩트리 성 지도자들에게 국가 역사 유물 인증서 롱다이 투 페리 1972년 9월 16명의 젊은 자원봉사자들의 희생 장소를 수여했습니다. 이는 저항전쟁사에서 이 장소의 큰 가치를 확인하는 동시에 이 기념물이 향후 전통교육, 순교자에 대한 감사, 역사 정신적 관광 발전을 위한 빨간 주소가 될 수 있는 토대를 마련합니다. 이전에 2025년 4월 TT그룹과 그 계열사는 롱다이 페리 터미널을 업그레이드하고 장식하는 프로젝트를 시작하여 넓고 지속 가능한 추모 프로젝트의 사회화에 기여했습니다. 사업가 도 콩하인이 이끄는 32년 동안 TT그룹과 SHB은행은 항상 사회적 책임과 관련된 개발기라는 철학을 지침으로 삼았습니다. 단위는 많은 국가 역사 및 문화작품에 수천억 BND를 기부했습니다. 동시에 빈곤층 지원, 베트남 영웅어머니 지원, 연대의 집 건립, 자연재해 지역 지원, 소외계층 학생 장학금 지급 등 사회보장 활동을 전개한다.